Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Trong video này thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về một công nghệ được triển khai trên Wi-Fi 6 và sắp tới là Wi-Fi 7, giúp chúng ta có thể tối ưu hóa được hiệu quả của các channel, đó là công nghệ Preamble Puncturing. Đây có lẽ là một chủ đề được rất ít người quan tâm và biết đến, nó cũng không được nói đến nhiều ở trong các buổi giới thiệu về Wi-Fi 6 của các hãng, tuy nhiên thì nó lại cực kỳ hiệu quả với các channel. Công nghệ này thì mình cũng không biết dịch sang tiếng Việt như thế nào cho nó hợp lý, do vậy mình sẽ để nguyên tiếng Anh nhé. Nó được đặt tên theo đúng cái hành vi mà nó tác động đến các channel, do vậy dịch ra nghe nó không thuận và có thể sẽ là hơi khó hiểu. Trước tiên thì mình sẽ nói qua một chút về khái niệm liên kết kênh hay là channel bonding. Như các bạn đã biết thì sóng Wi-Fi được truyền trên các dải tín hiệu tần số cao từ 2.4 cho đến 6 GHz. IEEE 802.11 đã phân chia các băng tần này thành các kênh nhỏ, mỗi kênh có độ rộng là 20 MHz và cung cấp khả năng truyền dẫn hạn chế. Ví dụ như trên hình của mình là các channel trên băng tần 5 GHz. Để giải quyết vấn đề này, trên tiêu chuẩn 802.11n hay còn gọi là Wi-Fi 4 đã giới thiệu công nghệ channel bonding, có khả năng hợp nhất hai kênh 20 MHz liền kề nhau thành một kênh 40 MHz duy nhất, do đó nó tăng gấp đôi tốc độ truyền dữ liệu. Các bạn cứ hình dung channel như một con đường vậy. Ban đầu chúng ta có một con đường 20 MHz tương ứng với 2 làn đường. Nếu số lượng xe quá lớn thì rõ ràng là sẽ có tắc đường. Khi sử dụng channel bonding thì nó sẽ được bổ sung thêm vào 20 MHz nữa thành một con đường 40 MHz tương ứng với cả 4 làn đường. Khi đó thì có thể tăng lưu lượng truy cập. Vậy thì rõ ràng là chúng ta sẽ muốn sử dụng các kênh rộng hơn để có thể đạt được tốc độ cao hơn, đúng không nào? Tuy nhiên thì sẽ có nhiều vấn đề mà các bạn cần phải quan tâm khi sử dụng các kênh lớn hơn. Đầu tiên đó là hai kênh 20 MHz khi được ghép thành một kênh 40 MHz này vẫn có các vai trò khác nhau nhé. Một kênh sẽ trở thành kênh chính, trong khi các kênh kia chỉ là kênh thứ cấp. Kênh chính thì vẫn chiếm ưu thế và truyền các gói tin quản lý như là beacon chẳng hạn, còn các kênh phụ sẽ chỉ truyền các gói dữ liệu thôi. Tương tự chúng ta sẽ có các kênh 80 MHz, 160 MHz được ghép lại nhờ công nghệ này trên tiêu chuẩn 802.11ac hay là Wi-Fi 5 để tăng băng thông kết nối. Vấn đề thứ hai là tài nguyên kênh rõ ràng là có hạn. Ở băng tần 5 GHz thì chúng ta chỉ có 2 kênh 160 MHz hoặc là 6 kênh 80 MHz không chồng chéo lên nhau. Do vậy nếu triển khai ở các khu vực nhiều AP thì chúng ta sẽ bị xung đột tín hiệu hay còn gọi là nhiễu đồng kênh. Như trong hình trên các bạn có thể thấy chúng ta có một channel 80 MHz được ghép lại từ 4 channel 36, 40, 44 và 48. Channel 36 đang là channel chính. Nếu như channel 44 hoặc là 48 bị nhiễu thì băng thông sẽ giảm một nửa do nó chỉ là channel phụ thôi. Và chỉ còn 20 MHz nếu như mà channel 40 bị nhiễu do channel 40 đang liền kề với channel chính 36 và chỉ có channel chính là channel mang các gói tin quản lý. Như vậy, chỉ cần nhiễu một channel liền kề với channel chính là chúng ta đã bị giảm mất 3/4. Rõ ràng là trong các khu vực có các bộ phát Wi-Fi được lắp dày đặc thì các thiết bị Wi-Fi sẽ bị giới hạn ở 20 MHz do số lượng AP nhiều mà channel thì ít. Công nghệ Preamble Puncturing được giới thiệu trên Wi-Fi 6 để cho phép tối ưu cái vấn đề này. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nghĩa của từ Puncturing nhé. Puncturing nếu các bạn dịch ra tiếng Việt thì sẽ là bị đánh thủng, chọc thủng hay là đục lỗ. Vẫn với ví dụ bên trên nhưng trong trường hợp này đã được áp dụng công nghệ Preamble Puncturing. Giả sử như channel 40 này là kênh thứ cấp đang bị nhiễu thì channel 36 chính này và kênh 40 MHz thứ cấp phía trên vẫn có sẵn để truyền dữ liệu. Nếu như ban đầu mà kênh 40 bị nhiễu thì chỉ có kênh 20 MHz chính sẽ tiếp tục hoạt động thôi. Nhưng với Preamble Puncturing thì kênh 20 MHz chính và kênh 40 MHz phụ sẽ vẫn tiếp tục hoạt động. Điều này sẽ cải thiện hiệu quả phổ lên đến 300%. Nó giống như việc channel của chúng ta bị chọc thủng một lỗ vậy, đúng như cái tên gọi của công nghệ này. Còn từ Preamble thì nó dựa vào cách công nghệ này kết nối kênh 20 MHz chính tới kênh 40 MHz phụ, do hai kênh này sẽ không liền kề nhau. Một điều lưu ý nữa là Preamble Puncturing sẽ chỉ được áp dụng cho các kênh 80, 160 MHz và sắp tới là kênh 320 MHz trên Wi-Fi 7 thôi nhé. Còn rõ ràng thì với kênh 40 MHz thì khi mà một kênh bị nhiễu thì chúng ta cũng chỉ còn có 20 MHz thôi. Tuy nhiên thì Preamble Puncturing yêu cầu cả Wi-Fi và các thiết bị client đều phải hỗ trợ
Do vậy thì nó chưa được ứng dụng rộng rãi nhiều ở Việt Nam. Phần lớn là do các thiết bị client đang sử dụng ở Việt Nam vẫn đang chỉ là Wi-Fi 5. Chỉ một phần nhỏ người dùng được hưởng lợi từ công nghệ này. Do vậy thì có thể trong một vài năm tới, khi thiết bị của chúng ta chuyển đổi hết sang card Wi-Fi 6 và Wi-Fi 7 thì cũng được ra mắt, thì nó sẽ trở thành một tính năng cực kỳ hữu ích. Trên đây cũng chỉ là ví dụ nhỏ để các bạn có thể hiểu hơn về cách hoạt động của Preamble Punch Ring. Trên thực tế thì sẽ có rất nhiều cách để kết hợp các channel lại với nhau dựa trên công nghệ này. Ok, như vậy chắc hẳn là các bạn cũng đã hiểu được phần nào về cách tối ưu hóa channel trên Wi-Fi rồi. Hãy cùng CNTT Shop tìm hiểu thêm về các công nghệ khác nữa để có thể tối ưu hóa được mạng Wi-Fi mà chúng ta đang sử dụng nhé. Đừng quên like, share cũng như là subscribe để đón xem những cập nhật mới nhất từ CNTT Shop bạn nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.